Nghệ thuật thị giác là những hình thức nghệ thuật tạo ra các tác phẩm, sản phẩm được tiếp nhận chủ yếu qua kênh thị giác. Với định nghĩa này, nó bao quát hoặc liên quan đến một trường rất rộng những ngành nghệ thuật khác nhau, từ mỹ thuật đến mỹ thuật ứng dụng. Ở Việt Nam, nghệ thuật thị giác cũng đã xuất hiện từ khá lâu, muôn hình muôn vẻ, xuất hiện ở khắp nơi xung quanh chúng ta, nhưng lại đang là khái niệm còn khá mới mẻ với nhiều người. Visual art nó là một cái mở rộng rất nhiều so với nghệ thuật truyền thống chúng ta quan niệm như là nghệ thuật hàn lâm, thì vô hình chung nó tách biệt những cái đồ trang trí hay vật dụng gia đình hay những cái kiến trúc hay là nghệ thuật thế tục ra khỏi nghệ thuật hàn lâm. Quan niệm của những người phương Tây về nước chúng ta thì nó lại dựa trên một cái tinh thần chuộng lạ, tức là họ thấy chúng ta khác lạ với họ, chứ họ rất cần một cái sự hệ thống để có thể hiểu được cặn kẽ và triệt để được căn cốt và cái tinh tế, tinh túy của nghệ thuật Việt Nam. Cuốn sách Việt Nam Visual Arts là ấn bản sửa đổi và bổ sung của cuốn Arts ở Việt Nam 1009-1945, xuất bản năm 2013. Sau 10 năm, tác giả người Úc Carrie Nguyễn Long bằng tình yêu với Việt Nam và đặc biệt là văn hóa và mỹ thuật Việt, bà đã bổ sung thêm nhiều nghiên cứu xoay quanh văn hóa tạo hình của Việt Nam trong thời kỳ thuộc địa, thế kỷ 19-20, đưa ra những góc nhìn mới, đồng thời đánh giá lại niên đại và đi đến một số kết luận. Xuất bản bằng tiếng Anh, cuốn sách được ví như một cuộc khảo cứu toàn diện giúp độc giả quốc tế có thể có cái nhìn khái quát, hệ thống về ngàn năm thăng trầm của nghệ thuật Việt. Trước đây rất khó khăn để chúng tôi có thể tiếp cận với lịch sử mỹ thuật Việt Nam khi tôi không thể nói và biết rõ tiếng Việt. Chính vì vậy với tôi, cuốn sách này rất hữu ích với những hình ảnh trực quan cùng nhiều thông tin được hệ thống một cách dễ hiểu. Qua đó tôi có thêm được một nguồn thông tin để tìm hiểu và nghiên cứu về tiến trình phát triển của văn hóa mỹ thuật Việt Nam. Bên cạnh những nhà nghiên cứu người Việt Nam, thì tác giả Carrie Nguyễn Long cùng ấn phẩm Việt Nam Visual Arts cũng đã đóng góp không nhỏ, chia sẻ những giá trị chung và góp phần phát huy quảng bá mỹ thuật Việt Nam ra thế giới. Thưa quý vị và các bạn, văn hóa Việt Nam đã có sự tiếp xúc và giao thoa với văn hóa nhân loại, đặc biệt là với văn hóa phương Tây một cách mạnh mẽ vào giai đoạn cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20. Quá trình lựa chọn và học tập những tinh hoa văn hóa nhân loại phù hợp với tâm thức và mỹ cảm văn hóa của người Việt Nam đã bổ sung những yếu tố mới vào nền văn hóa đương đại của nước nhà, đặc biệt là nghệ thuật tạo hình, làm giàu đẹp hơn, phong phú hơn, hiện đại hơn nền văn hóa dân tộc trong điều kiện lịch sử. Và đó cũng là giai đoạn khơi nguồn cảm hứng cho rất nhiều các nhà nghiên cứu văn hóa ngày nay khai thác, tìm hiểu để hậu thế thêm một lần nữa trầm trồ với những dấu tích phát triển văn hóa của cha ông ta ở một thời kỳ lịch sử đầy biến động. Và ngày hôm nay thì mời quý vị hãy cùng gặp gỡ với một nhà nghiên cứu Carrie Nguyễn Long, một người phụ nữ Úc vẫn đang nỗ lực đóng góp cho sự khẳng định lịch sử lâu đời và vị thế của nghệ thuật Việt Nam với thế giới. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng trò chuyện với hai vị khách mời hôm nay của truyền hình Quốc hội Việt Nam. Trước tiên thì xin được gửi lời chào đến bà Carrie Nguyễn Long và ông Nguyễn Kim Long đã dành thời gian đến với truyền hình Quốc hội Việt Nam. Chào Hương Quỳnh và chào quý vị khán giả. Xin chào quý vị khán giả. Vâng, bà Carrie thân mến, cuốn sách Việt Nam Visual Arts in History, Religion and Culture mới ra mắt gần đây thì cũng đã nhận được sự quan tâm rất là lớn của công chúng và đặc biệt là đối với các độc giả quan tâm đến văn hóa nghệ thuật thị giác của Việt Nam nói riêng và của thế giới nói chung. Vậy thì bà có thể chia sẻ thêm điều gì đã khơi nguồn cái cảm hứng cho bà thực hiện cuốn sách này ạ? Cảm ơn câu hỏi của bạn. Thật ra mà nói thì đó không hẳn là nguồn cảm hứng đâu. Nó là sự thôi thúc thì đúng hơn. Nghệ thuật thị giác sống động của Việt Nam rất là phong phú và đa dạng. Ở nước ngoài chỉ có trống đồng Đông Sơn và đồ gốm, được viết nhiều bằng tiếng Anh thôi. Điều này khiến cho tôi thất vọng khi mà gặp các bài viết ngắn gọn về nghệ thuật của Việt Nam với những sự thiếu sót đáng tiếc. Chính vì thế, cuốn sách Mỹ thuật Việt Nam và mới đây nhất là Nghệ thuật thị giác Việt Nam trong lịch sử, tôn giáo và văn hóa đã ra đời. Hành trình để một người nước ngoài nghiên cứu và tổng hợp cũng như là chắt lọc những thông tin về nghệ thuật thị giác của Việt Nam trong cả một cái giai đoạn lịch sử vào một cuốn sách thì chắc hẳn không hề dễ dàng gì đúng không ạ? Vào những năm 1990 thì tôi bắt đầu viết về nghệ thuật thị giác cho tạp chí quốc tế Arts of Asia có trụ sở tại Hồng Kông. Và từ năm 2000 thì tôi là biên tập viên có đóng góp cho tạp chí này. Tôi đã nghiên cứu về các chủ đề khác nhau, chẳng hạn như là bạc này, gốm sứ, sơn mài. Chúng tôi đi thăm viện bảo tàng và chùa, đình. Như các bạn biết thì viết một bản nghiên cứu về nghệ thuật trong suốt gần 1.000 năm tốn rất nhiều thời gian.
Tôi cần phải cân nhắc trong việc hợp lý hóa và lựa chọn những gì nên đưa vào và những gì nên bỏ đi. Và đó là nhiệm vụ khó khăn nhất, bởi vì có quá nhiều thứ xứng đáng được đưa vào cuốn sách, nhưng tôi muốn trình bày một cách hài hòa nhất có thể. So với cuốn sách ra đời vào năm 2013 thì cuốn sách Vietnam Visual Arts in History, Religion and Culture lần này đã có những cái đổi mới và bổ sung như thế nào ạ? Cuốn sách mới sửa đổi, mở rộng và cập nhật đáng kể so với cuốn đầu tiên, với nhiều thông tin mới đến mức nó gần như là một cuốn sách mới. Và đó là lý do tại sao nó có tựa đề mới, nghệ thuật tạo hình Việt Nam trong lịch sử tôn giáo và văn hóa. Tôi cần lưu ý rằng, trong vài thập kỷ qua thì nghiên cứu ở Việt Nam đã có những bước tiến rất lớn. Ví dụ như những kết luận về cuộc khai quật Ba Đình quan trọng giờ đã được công bố. Hay người ta thường biết đến cổng Đoan Môn có từ thế kỷ thứ 15, nhưng đến nay ta đã biết điều đó là không đúng. Và bạn có thể đọc về những phát hiện khác từ cuộc khai quật Ba Đình trong các chương khác nhau của cuốn sách mới này. Kết quả khai quật vùng biển Cù Lao Chàm này đã hé lộ. Vì vậy, có thông tin mới về cả hai chủ đề trong cuốn sách mới. Bố cục của cuốn sách mới rất khác và hơn 300 hình ảnh màu lớn hơn nhiều và có độ phân giải cao. Có nhiều hình ảnh mới bao gồm các bức tượng từ chùa Bảo Ân bị phá hủy bên Hồ Hoàn Kiếm đã bị đưa ra khỏi đất nước trong thời kỳ thuộc địa. Và còn rất nhiều nữa mà các bạn có thể khám phá trong cuốn sách của tôi. Trân trọng những tâm huyết giới thiệu, quảng bá hình ảnh đất nước Việt Nam với nền văn hóa phong phú, đa dạng và lâu đời của tác giả Kerry Nguyễn Long tới độc giả quốc tế. Việc biên tập cuốn sách được Nhà xuất bản Thế giới đầu tư kỹ lưỡng và chỉn chu, bởi mỗi cá nhân tham gia vào quá trình xuất bản cuốn sách đều cảm nhận được trách nhiệm với ấn bản và với các độc giả. Tài liệu về mỹ thuật Việt Nam bằng tiếng Anh ở trên thế giới thực sự là một cái nguồn không dễ có mà rất hiếm. Bà Kerry Long bắt tay vào làm cuốn này. Bản thân bà cũng gặp rất nhiều khó khăn. Bà đã phải nỗ lực hết sức mình cùng với sự trợ giúp của người bạn đời của bà là ông Kim Long, là người Việt Nam. Để hai người đã lăn lộn, đã đi thực địa, đã tìm đến tất cả những cái địa điểm về kiến trúc cổ của Việt Nam. Quả thực, số phận luôn có những cách kỳ lạ để gắn kết một con người với một mảnh đất, và câu chuyện của bà Kerry Nguyễn Long cũng là một ví dụ như vậy. Bị thu hút và hấp dẫn bởi mỹ thuật văn hóa Việt Nam từ những chuyến khảo cứu, thế rồi lại nên duyên cùng người bạn đời Việt Nam cũng là người đồng hành cùng bà trong mỗi chuyến đi, mỗi cuộc phiêu du qua các miền văn hóa Việt. Để rồi giờ đây, Việt Nam giống như quê hương thứ hai, nơi mà mỗi hiện vật đều chứa đựng cả ngàn năm lịch sử đầy chân quý. Với mong muốn hệ thống hóa một cách đầy đủ, khách quan về sự phát triển của nghệ thuật thị giác Việt Nam trong tiến trình lịch sử, bà Kerry Nguyễn Long không chỉ dành thời gian để tìm hiểu qua các trang thông tin, tài liệu, mà bà cũng đã nỗ lực làm việc với các nhà nghiên cứu Việt Nam với mong muốn cung cấp cho độc giả những thông tin chính xác và khách quan nhất. Với một người như bà Kerry, bà cũng là một cái người yêu Việt Nam mà từ con mắt của bên ngoài nhìn vào, bà thấy được những cái phần thời Nguyễn ở giai đoạn thuộc địa Pháp. Thì đây cái cuốn sách này nó không đơn giản chỉ là một cái công trình nghiên cứu của bà Kerry, mà còn thấy trong đó là cả cộng tác, kết hợp và dựa trên thành quả của những cái nhà nghiên cứu mỹ thuật Việt Nam. Ví dụ ở đọc cuốn này thì thấy có những cái kế thừa từ nghiên cứu của những học giả, nhà nghiên cứu Việt Nam như là Nguyễn Quân, Phan Cẩm Thượng. Arts of Việt Nam hay Việt Nam Visual Arts không chỉ là công trình tâm huyết của một nhà nghiên cứu người Úc, mà đó còn là những nhịp cầu lan tỏa văn hóa, mỹ thuật Việt Nam đến với công chúng quốc tế. Khi nghe cái tên Kerry Nguyễn Long thì hầu như là rất nhiều người sẽ nghĩ rằng bà là một người Việt Nam hoặc là một người Việt kiều sinh sống và làm việc tại nước ngoài. Nhưng mà có vẻ như là chồng bà, ông Nguyễn Kim Long, là người có ảnh hưởng khá lớn tới bà, phải không ạ? Đúng vậy, chồng tôi không chỉ là một trong những nhân tố khiến tôi thấy yêu thương và gắn kết với đất nước Việt Nam hơn, mà anh ấy còn luôn đồng hành cùng tôi trong các cuộc nghiên cứu, hỗ trợ tôi trong quá trình nghiên cứu bằng công sức của mình. Khi gặp khó khăn thì anh ấy cũng là người động viên tôi đừng nản chí mà hãy tiếp tục. Có những bức ảnh các hiện vật trong cuốn sách của tôi cũng là do anh ấy chụp nữa. Nếu ở cương vị một người bạn, một người đồng nghiệp thì anh ấy thật tuyệt vời. Dạ vâng, còn với chú Long thì sao ạ? Chú đồng hành với cô vì chú cũng muốn tìm hiểu thêm, và có lợi là chú có thể đọc sách Việt Nam được, có cả một cái kho tàng nghiên cứu ở đây, và từ đó chú mới đọc sách và cô chú
mới gặp gỡ các họa sĩ, các nhà nghiên cứu, các nghệ nhân, rồi mình trao đổi thêm và tìm hiểu thêm. Đây là từ đó là hai người đồng hành và triển khai. Cả một cái quãng thời gian đồng hành và nghiên cứu với cả cô Carrie thì chú đã giúp đỡ cô bằng cách nào, chú có thể chia sẻ thêm với quý vị khán giả không ạ? Chú chủ yếu là chú làm việc với nhà xuất bản để mà cho các ảnh trình bày đúng theo ý muốn của mình, rồi thể hiện những cái gì cần thể hiện, cũng như là minh họa cái điều mà cô viết. Có một điều mà không ít độc giả cũng rất là quan tâm, đó là tại sao mà bà lại lựa chọn xuất bản cuốn sách của mình đa phần bằng tiếng Anh mà không phải là bằng tiếng Việt ạ? Thật ra thì tôi có nghĩ đến điều đó chứ, và tôi nghĩ là tôi có thể sẽ làm điều đó trong tương lai. Còn hiện tại, tôi muốn nhanh chóng có một ấn phẩm bằng tiếng Anh để gửi tới độc giả là người nước ngoài, hoặc những người Việt ở nước ngoài, hoặc những người yêu thích nghệ thuật của Việt Nam nói chung và nghệ thuật thị giác của Việt Nam nói riêng, có thể tìm đọc và nâng cao sự hiểu biết của mình. Việc tiếp cận với thế giới là rất quan trọng, và tôi nhận thấy Việt Nam đang thiếu những tài liệu như vậy. Điều quan trọng là tôi muốn công chúng này, các nhà nghiên cứu thế giới có thêm một tài liệu bằng ngôn ngữ thông dụng mà đa phần họ có thể hiểu được. Như vậy thì nghệ thuật thị giác Việt Nam sẽ được nhìn nhận đúng đắn hơn. Bà có thể chia sẻ thêm một vài những nhận định đánh giá sai lầm của quốc tế về nghệ thuật của Việt Nam mà bà đã từng bắt gặp hay không ạ? Càng tìm hiểu thì tôi càng thấy sự vắng mặt gần như hoàn toàn của nghệ thuật Việt Nam, nhất là mỹ thuật. Không có bất cứ ghi chép tổng thể nào nhìn nhận một cách đúng đắn, chính xác nhất về nghệ thuật của đất nước này, ngoài mấy lời nhận xét với giọng điệu vắn tắt, mà đôi khi là kèm với cả sự gạt bỏ. Đối với mỹ thuật Việt Nam, trong nhiều loạt ấn phẩm, các cuốn sách viết về mỹ thuật Đông Nam Á, trong catalog của các bảo tàng trên thế giới, ngay cả những người hoạt động trong giới thì cũng có định kiến sai lầm về nghệ thuật Việt. Trong một cuốn cẩm nang của một bảo tàng có uy tín in vào năm 1999, thì chỉ có một dòng duy nhất nói về nghệ thuật Việt Nam và lại theo cách phủ nhận sự sáng tạo của người Việt, rằng cái mà người ta gọi là thời kỳ vàng son của Việt Nam, thời Lý Trần, mở đầu với nền độc lập. Gốm Hoa Lam Việt Nam có sự cách tân vĩ đại trong giai đoạn Trung Hoa đô hộ ngắn ngủi vào thế kỷ 15 và xuất phát từ thợ gốm phương Bắc, có nghĩa là Trung Quốc. Vậy thì sự bất công này đã thôi thúc tôi cần phải làm gì đó để giới thiệu với thế giới một nền nghệ thuật Việt Nam không hề thua kém bất cứ nền nghệ thuật nào. Dạ vâng, Việt Nam thì đang nỗ lực đẩy mạnh phát triển văn hóa gắn với phát triển kinh tế. Theo bà thì nghệ thuật thị giác của Việt Nam nên có cách thể nghiệm như thế nào để thích ứng với thời đại mới mà vẫn giữ lại được hồn cốt văn hóa Việt? Tôi nghĩ việc so sánh các nền mỹ thuật ở các nước khác nhau, các khu vực khác nhau với nhau có vẻ là không phù hợp lắm. Nhưng tôi nghĩ cá nhân các bạn đang có những nét đặc trưng rất riêng với hàng nghìn năm lịch sử và các bạn hoàn toàn có thể ghi dấu ấn của mình. Với tôi thì nền mỹ thuật của mỗi quốc gia giống như là một mảnh ghép và tất cả chúng hợp lại với nhau sẽ tạo thành một thể thống nhất, một bức tranh toàn diện nhất về sự phát triển của mỹ thuật thế giới. Các bạn có nền tảng của riêng mình và điều quan trọng là làm sao giữ gìn và phát triển nó trong tương lai. Với những chia sẻ vừa rồi thì có thể thấy là bà dành khá nhiều tình cảm cho đất nước Việt Nam đúng không ạ? Các vùng đất di sản, các bảo vật, hiện vật của các bạn còn nhiều lắm. Chính các bạn cũng đang trong quá trình tìm hiểu và khai phá nó mà. Chính vì vậy tôi sẽ rất vui có thể được cùng tham gia vào hành trình đầy cảm hứng đó để tiếp tục giới thiệu hình ảnh đất nước con người Việt Nam tới bạn bè thế giới. Xin được cảm ơn nhà nghiên cứu Carrie Nguyễn Long và ông Nguyễn Kim Long đã dành thời gian cho truyền hình Quốc hội Việt Nam một cuộc trò chuyện rất là thú vị. Thưa quý vị và các bạn, nghệ thuật của Việt Nam không phải lúc nào cũng được hiểu đúng và được biết đến với đầy đủ các giá trị của nó. Cần lắm những tình cảm và nỗ lực như của nhà nghiên cứu Carrie Nguyễn Long, những người xem khôi phục, xây dựng và quảng bá diện mạo, tên tuổi của nền nghệ thuật của Việt Nam là trách nhiệm không chỉ của các nghệ sĩ Việt Nam mà còn là của những người yêu và gắn bó với Việt Nam. Mong rằng trong thời gian tới, nghệ thuật Việt Nam sẽ được thế giới nhìn nhận và đánh giá đúng với vị thế và lịch sử phát triển lâu đời của nó. Còn bây giờ thì xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.